Thành phố nhỏ Yanagawa thuộc tỉnh Fukuoka của Nhật không chỉ nổi tiếng vì có hệ thống kênh đào dài 410 km ngang dọc khắp nơi, mà còn là nơi diễn ra các lễ hội văn hóa dân gian thu hút hàng trăm ngàn du khách đến tham quan mỗi năm. Tuy nhiên, Yanagawa cũng là nơi sinh trưởng của Futoshi Matsunaga, một tên tội phạm nguy hiểm với phương thức ra tay tàn độc và chiêu tẩy não tinh vi, khi các thành viên trong một gia đình tự giết hại lẫn nhau. Kẻ giết người hàng loạt khét tiếng, Futoshi được mệnh danh là tên tội phạm quỷ quyệt nhất trong lịch sử tội phạm nước Nhật. Futoshi Matsunaga sinh ngày 29 tháng 4 năm 1961 tại thành phố Yanagawa trong một gia đình thương nhân nhỏ. Matsunaga là một đứa trẻ dễ mến đối với mọi người, là một học sinh chăm ngoan và hiền lành dưới mắt các thầy cô. Tuy nhiên, cuộc đời Futoshi Matsunaga đã hoàn toàn rẽ sang hướng khác sau cuộc hôn nhân vội vã năm 19 tuổi vì lỡ ăn trái cấm với một nữ sinh trung học. Sau khi lấy vợ, Futoshi không chịu chuyên tâm lập nghiệp mà liên tục qua lại với 10 phụ nữ khác. Cuộc sống của Matsunaga bắt đầu thay đổi vào năm 1982 khi hắn ta gặp gỡ và trở thành tình nhân của Junko Ogata, một phụ nữ lớn hơn hắn ta 2 tuổi. Do bị gia đình cực liệt phản đối mối quan hệ này nên Matsunaga rời gia đình, thuê nhà riêng và sống như vợ chồng với Junko. Trước khi gặp Futoshi vào tháng 10 năm 1982, Junko được biết đến là một giáo viên mầm non hiền dịu, xuất thân trong một gia đình giàu có. Mặc dù bị Futoshi ngược đãi, đánh đập vì ghen tuông vô cớ, nhưng Junko vẫn bằng lòng ở bên hắn. Năm 1984, sau khi Futoshi hứa hẹn sẽ cưới Junko trong khi chưa hề ly dị vợ, gia đình Junko đã kịch liệt phản đối. Đặc biệt, mẹ của Junko cho rằng Futoshi đang lạm dụng con gái mình. Chính vì điều này, Futoshi đã không ngần ngại cưỡng hiếp bà. Đến năm 1985, lần đầu tiên Futoshi sử dụng chiêu thức tẩy não bí hiểm của mình khiến Junko nghĩ rằng gia đình ghét bỏ cô. Từ đó, cô kiên quyết bỏ nhà đi, sống như vợ chồng với Futoshi mặc sự can ngăn của gia đình. Năm 1986, Matsunaga thành lập một công ty kinh doanh bất động sản có tên World. Kinh doanh chân chính được một thời gian ngắn, Matsunaga có sự tiếp tay của Junko tổ chức lừa đảo để chiếm đoạt gần 200 triệu yên của nhiều khách hàng. Một số nhân viên của công ty World do sợ bị liên lụy, tìm cách ngăn cản việc làm của Matsunaga, liền bị hắn ta hành hạ, đánh đập và toan tính giết chết bằng cách trích điện vào người. Lo sợ, nhiều người đã tố cáo với cảnh sát. Năm 1992, Matsunaga dẫn Junko bỏ trốn khỏi thành phố Yanagawa và liền bị cảnh sát phát lệnh truy nã toàn quốc. Năm 1993, trong thời gian trốn tránh tại thành phố Kitakyushu, Matsunaga quyến rũ một phụ nữ giàu có đã ly dị tên Aya Hakushu, nói dối rằng Junko là em gái và hứa hẹn sẽ lấy người phụ nữ này làm vợ và đưa lên thủ đô Tokyo để sinh sống. Năm 1994, sau khi lừa lấy của Aya tổng cộng 11,8 triệu yên, với sự giúp đỡ của Junko, Matsunaga đã giết chết Aya và vứt xuống sông Kitaku. Có tiền trong tay, Matsunaga thuê một căn hộ chung cư ở trung tâm thành phố Kitakyushu để sống cùng với Junko. Trong thời gian sinh sống ở đây, Matsunaga làm quen với Kumo Toyaya, một tên tội phạm đến từ thành phố Kyoto đang trốn tránh khỏi sự truy lùng của cảnh sát. Kumo cũng thuê một căn hộ bên cạnh căn hộ của Matsunaga. Trở thành thân quen, Kumo kể cho Matsunaga nghe về quá trình phạm tội của mình, để rồi sau đó đã bị Matsunaga tống tiền bằng cách buộc phải đưa tiền nếu không muốn bị tố cáo với cảnh sát. Sau khi chiếm đoạt 4,5 triệu yên của Kumo, Matsunaga đã dùng điện để giết chết Kumo vào tháng 2 năm 1996 rồi vứt xác xuống biển. Cuối năm 1996, Matsunaga tiếp tục dẫn Junko bỏ đến thành phố Kyoto và tìm đến nhà của Shizumi, một người thân của Kumo, một phụ nữ lớn tuổi, giàu có nhưng sống độc thân. Matsunaga tự xưng là bạn của Kumo, tìm cách quyến rũ Shizumi và hứa hẹn sẽ lấy bà này làm vợ. Tuy nhiên, sau khi lừa lấy của Shizumi tổng cộng 18,5 triệu yên, Matsunaga đã giết chết rồi đem xác vùi trong một khu rừng. Với số tiền chiếm đoạt được từ Shizumi, Matsunaga thành lập một công ty xuất khẩu nhỏ ở thành phố Kyoto và kêu gọi góp vốn đầu tư. Để lừa gạt nhiều người, Matsunaga lập các hợp đồng mua bán hàng hóa xuất khẩu giả. Để tạo lòng tin, Matsunaga chuyển văn phòng công ty từ một khu phố nhỏ đến trung tâm thành phố Kyoto, thuê hẳn tầng 3 của một cao ốc 12 tầng làm nơi giao dịch và làm việc.
Chỉ từ tháng 12 năm 1997 đến tháng 1 năm 2000, Matsunaga đã lừa đảo nhiều người để chiếm đoạt số tiền lên đến 163 triệu yên. Khi phát hiện ra hành vi lừa đảo của Matsunaga, nhiều người đến tìm hắn ta để đòi tiền nhưng chỉ nhận được những lời hứa hẹn hoặc đe dọa. Đặc biệt, Matsunaga còn tìm cách giết hại những người hăm dọa sẽ tố cáo hành vi lừa đảo của hắn ta với cảnh sát. Vào ngày 18 tháng 9 năm 1998, Matsunaga đã lừa Ryoko Sato, một người bị mất trắng 7,8 triệu yên vào tay của Matsunaga, hăm dọa sẽ tố cáo với cảnh sát, đến nhà để trả nợ, nhưng y đã bắt trói và sau đó đã trích điện và giết chết Sato. Đến ngày 21 tháng 11 năm 1999, Katsuya Richo, một người bị Matsunaga lừa lấy 14,5 triệu yên, cũng bị hắn ta giết hại theo kiểu tương tự. Xác của hai nạn nhân được Matsunaga có sự trợ giúp của Junko bỏ vào túi nhựa rồi vứt xuống biển để phi tang. Năm 1997, Junko từng bỏ trốn khỏi Futoshi, nhưng tất nhiên hắn không thể để vợ hờ bỏ đi dễ dàng như vậy. Hắn lập tức gọi điện đe dọa và tống tiền gia đình Junko, thậm chí còn giả vờ làm hại bản thân nhằm dụ Junko quay về. Cũng từ đây, hắn chuyển mục tiêu về gia đình Junko. Không rõ bằng cách nào, Futoshi tẩy não, khống chế và tra tấn cả gia đình vợ hờ. Quá sợ hãi, gia đình Junko đã đưa cho Futoshi 63 triệu yên để mong được giải thoát. Nhưng Futoshi đã thực sự biến thành con quỷ khát máu. Không những không buông tha, hắn còn ra lệnh cho các thành viên trong gia đình Junko giết hại lẫn nhau. Và điều kỳ lạ là họ răm rắp nghe theo tên sát nhân quỷ quyệt này. Đầu tiên, Futoshi trích điện tra tấn mẹ và em gái Junko. Ngày 21 tháng 12 năm 1997, hắn ra lệnh cho Junko giật điện cha cô khiến ông tử vong. Kinh hoàng hơn, hắn ra lệnh cho em rể và em gái của Junko cùng sát hại mẹ cô. Sau đó cưỡng hiếp em gái Junko rồi lệnh cho chồng cô này tự tay giết chết chính vợ mình. Sau khi giết chết mẹ vợ và vợ, em rể Junko tiếp tục bị Futoshi khống chế, hành hạ tinh thần và tử vong do suy tim vào ngày 13 tháng 4 năm 1998 khi mới 38 tuổi. Futoshi cũng không tha cho hai đứa cháu của Junko khi hắn khiến Junko và cháu gái sát hại cháu trai mới 5 tuổi của cô. Sau đó, cô cháu gái cũng bị Futoshi và con gái Kumio trói lại, trích điện đến tử vong. Tội ác của Matsunaga chỉ bị lật mặt vào năm 2002 khi hắn ta bắt cóc hai con nhỏ của một phụ nữ giàu có ở thành phố Kyoto để đòi 20 triệu yên tiền chuộc. Sau nhiều lần điều đình không thành, người phụ nữ này quyết định nhờ cảnh sát can thiệp. Là một tên tội phạm quỷ quái, Matsunaga không dễ dính bẫy mà cảnh sát giăng ra. Ngày 31 tháng 1 năm 2002, con gái của Kumio bỏ trốn nhưng bị Futoshi bắt lại. Đến ngày 6 tháng 3 năm 2002, cô cố tìm cách thoát khỏi Futoshi lần nữa và lần này cô đã đến được đồn cảnh sát để cầu cứu. Ngay sau đó, Futoshi và vợ hờ Junko đã bị bắt. Vụ bắt giữ Matsunaga và Junko trở thành đề tài nóng hổi trên các phương tiện thông tin đại chúng ở Nhật suốt nhiều tháng liền. Báo Japan Times gọi đây là một vụ án lịch sử và cho rằng đây là một thành tích lớn của ngành cảnh sát Nhật. Ngay cả khi bị bắt, Junko vẫn chịu sự khống chế vô hình của người tình Futoshi. Trong khi Futoshi một mực không nhận tội, đổ hết tội lỗi lên Junko thì cô này chỉ im lặng. Mãi đến nửa năm sau, khi không còn bị Futoshi khống chế, Junko mới nói: "Tôi đã sẵn sàng chấp nhận án tử hình." Từ tháng 9 năm 2002 đến tháng 9 năm 2005, đã diễn ra tất cả 7 phiên tòa để xét tội trạng của Matsunaga và Junko với các tội danh lừa đảo, giết người và bắt cóc tống tiền. Đến ngày 29 tháng 9 năm 2005, Tòa án thành phố Kyoto đã tuyên phạt cả Futoshi và Junko tử hình bằng cách treo cổ vì tội lừa đảo, giết người và bắt cóc tống tiền. Sau đó, do có đơn kháng cáo của Junko, nên vào ngày 26 tháng 9 năm 2007, Tòa án phúc thẩm ở thủ đô Tokyo đã giảm hình phạt dành cho Junko xuống còn chung thân. Riêng Futoshi vẫn y án tử hình và tên này đã nhận bản án tử hình vào ngày 12 tháng 12 năm 2011. Trước thắc mắc không hề nhỏ rằng tại sao gia đình Junko lại một mực nghe theo lệnh của Futoshi mà không hề chống cự, Junko chỉ cho biết rất khó để miêu tả trạng thái tâm lý dị thường lúc đó, có thể do bị tra tấn bằng điện liên tục khiến tâm lý bị ảnh hưởng.